I wonder if the plane will arrive on time. Tôi tự hỏi máy bay có đến đúng giờ không? I wonder if the plane will arrive on time. She lives quite close by. Cô ấy sống khá gần đây. She lives quite close by. I'll call you later today. Tôi sẽ gọi lại cho bạn vào hôm nay. I'll call you later today. I also like cake. Mình cũng thích bánh ngọt. I also like cake. Let's have lunch. Cùng ăn trưa nào. Let's have lunch. I need a new bicycle. Tôi cần một chiếc xe đạp mới. I need a new bicycle. I'm not in favor of such a plan. Tôi không ủng hộ một kế hoạch như vậy. I'm not in favor of such a plan. Whose is this book? Cuốn sách này của ai vậy? Whose is this book? Have you eaten lunch yet? Bạn đã ăn trưa chưa? Have you eaten lunch yet? I am going to start. Tôi chuẩn bị bắt đầu đây. I am going to start. Would you like another apple? Bạn có muốn ăn thêm một quả táo không? Would you like another apple? It almost never rains here. Ở đây hầu như không bao giờ có mưa. It almost never rains here. Once more, please. Thêm một lần nữa, làm ơn. Once more, please. He loves her. Anh ta yêu cô ấy. He loves her. What did he say? Anh ấy đã nói gì? What did he say? Please pass me the butter. Làm ơn đưa tôi bơ. Please pass me the butter. I will come with you. Mình sẽ đi với bạn. I will come with you. I can't check my mail because the server is down. Tôi không thể kiểm tra thư của mình do máy chủ không hoạt động. I can't check my mail because the server is down. He plays golf on weekends. Anh ấy chơi golf vào cuối tuần. He plays golf on weekends. Can you do this problem? Bạn có thể giải quyết vấn đề này không? Can you do this problem? I heard someone calling my name. Tôi nghe ai đó đang gọi tên mình. I heard someone calling my name. Don't let me down. Đừng làm tôi thất vọng. Don't let me down. Don't turn off the light. Đừng tắt đèn. Don't turn off the light. This book isn't interesting at all. Cuốn sách này không hề thú vị chút nào. This book isn't interesting at all. He was patient. Anh ấy đã rất kiên nhẫn. He was patient. I want you to tell me the truth. Tôi muốn bạn nói cho tôi biết sự thật. I want you to tell me the truth. This table is reserved. Bàn này đã được đặt rồi. This table is reserved. Keep an eye on the bags. Hãy để mắt đến những cái túi. Keep an eye on the bags. I quit smoking 2 years ago. Anh bỏ thuốc cách đây 2 năm rồi. I quit smoking 2 years ago. My joints ache. Tôi bị đau khớp. My joints ache. Wash your face. Rửa mặt đi. Wash your face. Are you working? Bạn đang làm việc à? Are you working? He seems honest. Anh ta có vẻ trung thực. He seems honest. I don't like this sweater. Tôi không thích cái áo len này. I don't like this sweater. His temperature is normal. Nhiệt độ của anh ấy đang bình thường. His temperature is normal. She hung the calendar on the wall. Cô ấy treo lịch trên tường. She hung the calendar on the wall. I'm sorry, I dropped my knife. Xin lỗi, tôi làm rơi con dao. I'm sorry, I dropped my knife. Do you mind if I open the window? Bạn có phiền không nếu tôi mở cửa sổ? Do you mind if I open the window? Those books are theirs. Những quyển sách đó
là của họ. Those books are theirs. My idea is quite different from yours. Ý tưởng của tôi khá khác biệt so với bạn. My idea is quite different from yours. What did the doctor say? Bác sĩ đã nói gì vậy? What did the doctor say? May I ask you something? Tôi có thể hỏi bạn một vài điều không? May I ask you something? Did you call your friend in Canada? Có phải cậu đã gọi cho bạn của mình ở Canada? Did you call your friend in Canada? Have you seen my glasses anywhere? Bạn có nhìn thấy cặp kính gửi tôi ở đâu không? Have you seen my glasses anywhere? It is likely to rain today. Có vẻ hôm nay sẽ mưa đấy. It is likely to rain today. I told him to come. Tớ đã bảo anh ấy đến. I told him to come. I put it in the drawer. Tôi để nó trong ngăn kéo. I put it in the drawer. Name and address, please. Vui lòng cho biết tên và địa chỉ. Name and address, please. She decided not to attend the meeting. Cô ấy đã quyết định không tham dự cuộc họp. She decided not to attend the meeting. Have you ever seen a kangaroo? Bạn đã bao giờ nhìn thấy một con chuột túi chưa? Have you ever seen a kangaroo? Nobody can break his record. Không ai có thể phá vỡ kỷ lục của anh ấy. Nobody can break his record. My headache has gone. Cơn đau đầu của tôi đã biến mất. My headache has gone. Take anything you want. Cứ lấy thứ gì bạn muốn. Take anything you want. I have a tourist visa. Bác có visa du lịch. I have a tourist visa. Have you ever seen Tokyo Tower? Bạn đã bao giờ nhìn thấy tháp Tokyo chưa? Have you ever seen Tokyo Tower? I want some water. Cháu muốn uống một ít nước. I want some water. I want to eat something. Tôi muốn ăn gì đó. I want to eat something. I'm easygoing. Tính cách của tôi rất thoải mái. I'm easygoing. I would like to go fishing, if possible. Nếu có thể, tôi muốn đi câu cá. I would like to go fishing, if possible. They have two daughters. Họ có 2 cô con gái. They have two daughters. We played soccer yesterday. Chúng tôi đã chơi bóng ngày hôm qua. We played soccer yesterday. Thank you in advance. Xin cảm ơn bạn trước. Thank you in advance. Does this bus go to the beach? Chiếc xe buýt này có đi đến biển không? Does this bus go to the beach? He is very young. Cậu ấy rất trẻ. He is very young. I went for a walk in the park. Tôi đi dạo trong công viên. I went for a walk in the park. It is difficult for me to answer the question. Rất khó cho tôi để trả lời câu hỏi này. It is difficult for me to answer the question. Aren't you thirsty? Bạn không khát sao? Aren't you thirsty? I'll miss you. Tôi sẽ nhớ bạn đấy. I'll miss you. Since I was thirsty, I drank water. Vì tôi khát nước, nên tôi đã uống nước. Since I was thirsty, I drank water. Please lend me your car. Cho em mượn xe ô tô của anh đi. Please lend me your car. How's business? Công việc thế nào rồi? How's business? Everybody likes him. Mọi người đều quý anh ấy. Everybody likes him. It's not so far. Nó không quá xa đâu. It's not so far. Water freezes at 0 degrees centigrade. Nước đóng băng ở nhiệt độ 0 độ C. Water freezes at 0 degrees centigrade. Is there a curfew?
Có giờ giới nghiêm không? Is there a curfew? I went hiking. Tôi đã đi leo núi. I went hiking. Elephants live in Asia and Africa. Voi sống ở châu Á và châu Phi. Elephants live in Asia and Africa. For here or to go? Để ở đây hay mang đi? For here or to go? It snowed in Osaka. Tuyết đã rơi ở Osaka. It snowed in Osaka. When does it end? Khi nào nó kết thúc? When does it end? He took off his glasses. Anh ấy đã cởi kính. He took off his glasses. How far is it from here? Từ đây đến đó bao xa? How far is it from here? A mosquito just bit me. Một con muỗi vừa mới cắn tôi. A mosquito just bit me. I want to marry you. Anh muốn cưới em. I want to marry you. She can play the piano very well. Cô ấy có thể chơi piano rất giỏi. She can play the piano very well. He has no children. Anh ấy không có con. He has no children. He is crazy about baseball. Anh ấy phát cuồng vì bóng chày. He is crazy about baseball. Our teacher speaks French as well as English. Giáo viên của chúng tôi nói được cả tiếng Pháp và tiếng Anh. Our teacher speaks French as well as English. It's up to you. Điều đó phụ thuộc vào bạn. It's up to you. My dream is to be a firefighter. Ước mơ của tôi là trở thành một lính cứu hỏa. My dream is to be a firefighter. You'd better not go. Tốt nhất là bạn không nên đi. You'd better not go. This is what I was waiting for. Đây là những gì tớ đã chờ đợi. This is what I was waiting for. I'd like to see you again next week. Tôi muốn gặp lại cô vào tuần sau. I'd like to see you again next week. Beautiful day, isn't it? Một ngày đẹp trời phải không? Beautiful day, isn't it? It rained hard all day. Trời mưa nặng hạt suốt cả ngày. It rained hard all day. I'll tell you a secret. Tôi sẽ kể cho bạn một bí mật. I'll tell you a secret. His aim is to become a doctor. Mục tiêu của anh ấy là trở thành một bác sĩ. His aim is to become a doctor. I had hoped to save more money. Tôi đã hy vọng rằng có thể tiết kiệm được nhiều tiền hơn. I had hoped to save more money. The girls began to laugh. Các cô gái bắt đầu cười. The girls began to laugh. Were you out last night? Tối qua bạn có ra ngoài không? Were you out last night? Prices continue to rise. Giá đã tiếp tục tăng. Prices continue to rise. This cake is sweet. Cái bánh này ngọt. This cake is sweet. She is good at speaking English. Cô ấy nói tiếng Anh rất giỏi. She is good at speaking English. I got acquainted with her in France. Tôi đã làm quen cô ấy ở Pháp. I got acquainted with her in France. Due to bad weather, the plane was late. Máy bay bị trễ do thời tiết xấu. Due to bad weather, the plane was late. Have you ever seen a panda? Bạn đã bao giờ thấy gấu trúc chưa? Have you ever seen a panda? I don't know where my watch is. Tôi không biết đồng hồ của mình đang ở đâu. I don't know where my watch is. He painted the ceiling blue. Anh ấy đã sơn trần nhà màu xanh. He painted the ceiling blue. I didn't go to school last month. Tháng trước, tớ đã không đến trường. I didn't go to school last month. The man robbed him of all his money.
Người đàn ông cướp hết tiền của anh ấy. The man robbed him of all his money. He often makes people angry. Anh ấy thường khiến mọi người tức giận. He often makes people angry. Who is your teacher? Ai là giáo viên của bạn? Who is your teacher? I'm glad to see you. Rất vui được gặp bạn. I'm glad to see you. My father died of lung cancer. Bố tôi mất vì ung thư phổi. My father died of lung cancer. It is going to rain this afternoon. Chiều nay trời sẽ mưa. It is going to rain this afternoon. I will introduce her husband to you. Mình sẽ giới thiệu chồng cô ấy cho bạn. I will introduce her husband to you. I play tennis. Tôi chơi tennis. I play tennis. English is difficult to learn. Học tiếng Anh rất khó. English is difficult to learn. Who is that woman? Người phụ nữ đó là ai? Who is that woman? This blouse is cotton. Chiếc áo này làm từ cốt tông. This blouse is cotton. He's 2 years older than Mary is. Anh ta lớn hơn Mary 2 tuổi. He's 2 years older than Mary is. Tell me the story. Kể tôi nghe câu chuyện nào. Tell me the story. The fruit went bad. Hoa quả đã bị hỏng. The fruit went bad. My wife will be glad to see you too. Vợ tôi cũng sẽ rất vui khi được gặp bạn. My wife will be glad to see you too. The car is very fast. Xe này chạy rất nhanh. The car is very fast. He often goes to Tokyo. Anh ấy thường đến Tokyo. He often goes to Tokyo. I want to close my account. Tôi muốn đóng tài khoản của mình. I want to close my account. This is my dog. Đây là con chó của tôi. This is my dog. Don't be afraid to make mistakes when speaking English. Đừng sợ mắc lỗi khi nói tiếng Anh. Don't be afraid to make mistakes when speaking English. The sooner, the better. Càng sớm càng tốt. The sooner, the better. Our children like dogs, but I prefer cats. Con của chúng tôi thích chó, nhưng tôi thích mèo hơn. Our children like dogs, but I prefer cats. Have you finished reading the novel? Bạn đã đọc xong cuốn tiểu thuyết đó chưa? Have you finished reading the novel? He feels very happy. Anh ta cảm thấy rất hạnh phúc. He feels very happy. We depend on you. Chúng tôi phụ thuộc vào bạn. We depend on you. I'll give you a prescription. Tôi sẽ kê đơn cho anh. I'll give you a prescription. I have a headache. Tôi bị nhức đầu. I have a headache. He stopped the car. Anh ấy đã dừng xe lại. He stopped the car. He knocked his knee against the chair. Anh ấy đã đập đầu gối vào ghế. He knocked his knee against the chair. Did you telephone him? Có phải bạn đã gọi điện cho anh ta? Did you telephone him? Would you please turn down the TV? Anh vui lòng vặn nhỏ tivi lại, được không? Would you please turn down the TV? Is he right? Anh ấy có đúng không? Is he right? She went home. Cô ấy đã về nhà rồi. She went home. I can't stand the noise. Tôi không thể chịu được tiếng ồn. I can't stand the noise. We arrived at the office on time. Chúng tôi đến văn phòng đúng giờ. We arrived at the office on time. He is taking a walk. Anh ấy đang đi dạo. He is taking a walk. Do you have some time? Cậu có thời gian không? Do you have some time? This book seemed interesting. Cuốn sách này có vẻ thú vị đấy.
This book seemed interesting. Close your eyes, please. Xin hãy nhắm mắt lại. Close your eyes, please. He accepted the job. Anh ấy đã nhận việc. He accepted the job. Take good care of yourself. Hãy chăm sóc bản thân mình thật tốt. Take good care of yourself. Obviously, he is wrong. Rõ ràng là anh ấy sai. Obviously, he is wrong. Can I borrow your umbrella? Tôi có thể mượn chiếc ô của bạn không? Can I borrow your umbrella? Does someone here speak Japanese? Có ai ở đây biết nói tiếng Nhật không? Does someone here speak Japanese? We moved into a new house. Chúng tôi đã chuyển đến một ngôi nhà mới. We moved into a new house. I've met him on several occasions. Tôi đã gặp anh ấy vài lần. I've met him on several occasions. I'm too busy to help him. Tôi quá bận rộn để có thể giúp anh ấy. I'm too busy to help him. I wanted red shoes. Em muốn có giày đỏ. I wanted red shoes. This room doesn't get a lot of sun. Căn phòng này không có nhiều ánh nắng mặt trời nhỉ? This room doesn't get a lot of sun. Some boys came into the classroom. Một vài cậu bé vào lớp học. Some boys came into the classroom. She looks very lovely. Cô ấy trông rất đáng yêu. She looks very lovely. He is a good violinist. Anh ấy là một nghệ sĩ vĩ cầm giỏi. He is a good violinist. You'd better not go there. Tốt hơn hết, bạn không nên đến đó. You'd better not go there. The knife is not sharp. Con dao ấy không sắc. The knife is not sharp. I have many friends in foreign countries. Tôi có nhiều người bạn ở nước ngoài. I have many friends in foreign countries. We were in a hurry. Khi đó chúng tôi đang vội. We were in a hurry. She is a very good teacher. Cô ấy là một giáo viên tốt. She is a very good teacher. We sat down face to face. Chúng tôi ngồi đối mặt nhau. We sat down face to face. Who broke this window? Ai đã làm vỡ cái cửa sổ này? Who broke this window? Tom was sick in bed last Sunday. Tom đã bị ốm liệt giường vào Chủ nhật tuần trước. Tom was sick in bed last Sunday. Where is the entrance to the museum? Cổng vào bảo tàng ở đâu vậy? Where is the entrance to the museum? It is Monday today. Hôm nay là thứ Hai. It is Monday today. The supermarket opens at 10 o'clock. Siêu thị mở cửa vào lúc 10 giờ đúng. The supermarket opens at 10 o'clock. I mean no harm. Tớ không cố ý làm như vậy. I mean no harm. I failed the tests. Tôi đã không vượt qua được các bài kiểm tra. I failed the tests. Many of us were tired. Nhiều người trong chúng tôi đã mệt. Many of us were tired. He didn't say a word. Anh ấy không nói gì cả. He didn't say a word. I helped him yesterday. Hôm qua tôi đã giúp anh ta. I helped him yesterday. She wears a lot of makeup. Cô ấy trang điểm rất đậm. She wears a lot of makeup. It seems to me that he is honest. Tớ thấy anh ấy có vẻ thật thà. It seems to me that he is honest. I was not as strong as my father. Tôi không mạnh mẽ như cha của mình. I was not as strong as my father. Do you know when she will come? Bạn có biết khi nào cô ấy sẽ đến không? Do you know when she will come? Do as you like. Anh cứ làm điều anh thích đi. Do as you like.
They made me go there. Họ bắt tôi phải đến đó. They made me go there. Where will we eat? Chúng ta sẽ ăn ở đâu? Where will we eat? Please take care of yourself. Làm ơn hãy chăm sóc bản thân mình. Please take care of yourself. Will you help me with my homework? Cậu sẽ giúp tớ làm bài tập về nhà chứ? Will you help me with my homework? Whose room is this? Căn phòng này là của ai? Whose room is this? Take off your coat and make yourself at home. Hãy cởi áo khoác của bạn và tự nhiên như ở nhà nhé. Take off your coat and make yourself at home. What is the name of that river? Tên của con sông đó là gì? What is the name of that river? They live downstairs. Họ sống ở tầng dưới. They live downstairs. This newspaper is free. Tờ báo này miễn phí. This newspaper is free. Whose friend is he? Anh ấy là bạn của ai vậy? Whose friend is he? I guess that she is 40. Tôi đoán cô ấy 40 tuổi. I guess that she is 40. He's always short of money. Anh ta luôn thiếu thốn tiền bạc. He's always short of money. Thank you for today. Cảm ơn anh vì ngày hôm nay. Thank you for today. Tell me about it. Kể cho tớ nghe về điều đó đi. Tell me about it. He was standing. Lúc đó anh ấy đang đứng. He was standing. There are 5 pencils here. Ở đây có 5 cái bút chì. There are 5 pencils here. Which do you prefer, apples or bananas? Bạn thích thứ nào hơn, táo hay chuối? Which do you prefer, apples or bananas? Now stop crying. Bây giờ hãy nín khóc đi nào. Now stop crying. Eat everything. Ăn mọi thứ. Eat everything. The food is getting cold. Thức ăn đang nguội dần. The food is getting cold. I'm proud of you. Tớ tự hào về cậu. I'm proud of you. We have made friends with Tom. Chúng tớ đã kết bạn với Tom. We have made friends with Tom. I want a tie to go with this suit. Tôi muốn có một chiếc cà vạt để mặc với bộ com lê này. I want a tie to go with this suit. I am happy. Tớ rất vui. I am happy. I bought a few eggs and a little milk. Tôi đã mua một vài quả trắng và ít sữa. I bought a few eggs and a little milk. I have an earache. Tôi bị đau tai. I have an earache. What are they made of? Chúng làm từ gì vậy? What are they made of? I caught 3 fish yesterday. Hôm qua tôi bắt được 3 con cá. I caught 3 fish yesterday. I have a bad headache. Tôi bị nhức đầu kinh khủng. I have a bad headache. I envy him. Tôi ghen tị với anh ấy. I envy him. There is no meat left in the fridge. Không còn thịt trong tủ lạnh. There is no meat left in the fridge. Hey, what happened? Này, chuyện gì đã xảy ra vậy? Hey, what happened? I'd like to call my parents. Em muốn gọi cho bố mẹ em. I'd like to call my parents. She has flowers in her hand. Cô ấy cầm hoa trên tay. She has flowers in her hand. You may give the book to whoever wants it. Bạn có thể tặng cuốn sách cho bất cứ ai muốn có nó. You may give the book to whoever wants it. I am terribly hungry. Tôi đang đói khủng khiếp. I am terribly hungry. I felt very happy. Tôi đã cảm thấy rất hạnh phúc. I felt very happy. Don't make a mistake. Đừng phạm lỗi đấy. Don't make a mistake.
My sister is having a baby in June. Chị tôi sẽ có em bé vào tháng 6. My sister is having a baby in June. I like skiing very much. Tôi rất thích trượt tuyết. I like skiing very much. My stomach is growling. Bụng tôi đang kêu. My stomach is growling. This is their house. Đây là nhà của họ. This is their house. I will be back at 6:30. Tôi sẽ quay lại lúc 6:30. I will be back at 6:30. This is the biggest cat that I've ever seen. Đây là con mèo to nhất mà tôi từng thấy. This is the biggest cat that I've ever seen. When did you see them first? Bạn nhìn thấy họ lần đầu khi nào? When did you see them first? It's up to you to decide. Tùy bạn quyết định. It's up to you to decide. What is your address? Địa chỉ của anh là gì? What is your address? I am accustomed to cold weather. Tôi quen với khí hậu lạnh. I am accustomed to cold weather. He usually gets up at 6. Anh ấy thường thức dậy lúc 6 giờ. He usually gets up at 6. What do you usually do on Sundays? Bạn thường làm gì vào ngày Chủ nhật? What do you usually do on Sundays? Do you like black cats? Bạn có thích mèo đen không? Do you like black cats? She traveled all over the world. Cô ấy du lịch vòng quanh thế giới. She traveled all over the world. She reluctantly went by herself. Cô ấy đã miễn cưỡng đi một mình. She reluctantly went by herself. Every door in the house is locked. Tất cả cửa trong ngôi nhà đã được khóa. Every door in the house is locked. Let's open the window. Hãy mở cửa sổ nào. Let's open the window. I forgot to lock the storeroom. Tôi quên khóa kho. I forgot to lock the storeroom. Let's take a break. Cùng nghỉ một lát thôi nào. Let's take a break. Excuse me, but may I open the window? Xin lỗi, nhưng tôi có thể mở cửa sổ không? Excuse me, but may I open the window? It smells delicious. Nó có vẻ thơm ngon. It smells delicious. Talking in the library is not allowed. Không được phép nói chuyện trong thư viện. Talking in the library is not allowed. Why did you do that? Tại sao anh làm như thế? Why did you do that? He was just behind me. Anh ấy ở ngay sau tôi. He was just behind me. There is a page missing. Có một trang bị khuyết. There is a page missing. The island is warm all year. Hòn đảo này nóng quanh năm. The island is warm all year. It took 5 minutes to get to the station. Mất 5 phút để đến ga. It took 5 minutes to get to the station. Let's finish it right away. Hãy cùng kết thúc nó ngay. Let's finish it right away. I belong to the baseball team. Tôi ở trong đội bóng chày. I belong to the baseball team. Please pass me the sugar. Làm ơn đưa cho tôi đường. Please pass me the sugar. Is this ball yours or hers? Đây là quả bóng của bạn hay của cô ấy? Is this ball yours or hers? We live near a big library. Chúng tôi sống gần một thư viện lớn. We live near a big library. I must visit my friend in the hospital. Mình phải vào thăm bạn trong bệnh viện. I must visit my friend in the hospital. I had breakfast at 7:30. Đã dùng bữa sáng lúc 7:30. I had breakfast at 7:30. He is trusted by his parents. Anh ấy được bố mẹ tin tưởng.
He is trusted by his parents. We reached London at midnight. Chúng tôi đến tới London vào lúc nửa đêm. We reached London at midnight. The printer needs paper. Máy in cần giấy. The printer needs paper. The weather is usually hot in July. Vào tháng 7, trời thường nóng. The weather is usually hot in July. What is she like? Cô ấy như thế nào? What is she like? He knows a lot about animals. Anh ấy biết rất nhiều về động vật. He knows a lot about animals. I think we had better wait another 30 minutes. Tôi nghĩ là chúng ta nên chờ thêm 30 phút nữa. I think we had better wait another 30 minutes. You may go there. Bạn có thể đến đó. You may go there. I'm learning music. Tớ đang học nhạc. I'm learning music. He knows nothing about the plan. Anh ta không biết gì về kế hoạch. He knows nothing about the plan. He does not know English, much less French. Anh ấy không biết tiếng Anh, tiếng Pháp lại càng không. He does not know English, much less French. I've caught a cold. Tôi bị cảm cúm. I've caught a cold. I usually walk to school. Tớ thường xuyên đi bộ tới trường. I usually walk to school. You and I have something in common. Bạn và tôi có điểm chung đấy. You and I have something in common. This book isn't worth reading. Cuốn sách này không hề đáng đọc. This book isn't worth reading. I'm from Singapore. Tôi đến từ Singapore. I'm from Singapore. He asked her if she knew him. Anh ấy hỏi cô ấy có biết anh ấy không? He asked her if she knew him. They have lived in this town for 10 years. Chúng tôi đã sống ở thị trấn này 10 năm rồi. They have lived in this town for 10 years. She can't swim. Cô ấy không biết bơi. She can't swim. Don't drop that cup. Đừng làm rơi cái cốc đấy. Don't drop that cup. She likes oranges. Cô ấy thích cam. She likes oranges. This is too easy for him. Thứ này quá dễ đối với anh ấy. This is too easy for him. This beer is not cold enough. Bia này không đủ lạnh. This beer is not cold enough. Are you free this afternoon? Chiều nay bạn có rảnh không? Are you free this afternoon? This bus can hold 50 people. Chiếc xe buýt này có thể chứa 50 người. This bus can hold 50 people. Tell me what you want. Nói với anh em muốn gì nào? Tell me what you want. No one could solve the problem. Không ai có thể giải quyết vấn đề. No one could solve the problem. A turkey is a little bigger than a chicken. Một con gà Tây to hơn một con gà thường. A turkey is a little bigger than a chicken. Would you please stop talking? Bạn làm ơn đừng nói được không? Would you please stop talking? There is an orange on the table. Có một quả cam ở trên bàn. There is an orange on the table. I returned home by train. Tôi trở về nhà bằng tàu. I returned home by train. I don't know if she will come. Tôi không biết liệu cô ấy có đến không. I don't know if she will come. I'll be with you in a second. Tôi sẽ đến bên bạn ngay đây. I'll be with you in a second. How long is he going to stay in Japan? Anh ấy sẽ ở lại Nhật trong bao lâu? How long is he going to stay in Japan? I like neither of them. Tôi không thích cả hai. I like neither of them. That shop has many customers. Cửa hàng đó có rất nhiều khách hàng.
That shop has many customers. I don't like it at all. Tôi không thích nó một chút nào. I don't like it at all. Can you come for dinner tonight? Tối nay em có thể đến ăn tối không? Can you come for dinner tonight? This song is very popular in Japan. Bài hát này rất phổ biến ở Nhật Bản. This song is very popular in Japan. There is a fork missing. Đang thiếu một cái nĩa. There is a fork missing. Could you drive more slowly? Anh có thể lại chậm hơn được không? Could you drive more slowly? No news is good news. Không có tin nào tốt cả. No news is good news. She is practicing the violin now. Bây giờ cô ấy đang tập đàn vĩ cầm. She is practicing the violin now. The policeman was off duty. Viên cảnh sát đã hết giờ làm việc. The policeman was off duty. Sugar dissolves in water. Đường tan trong nước. Sugar dissolves in water. Do you see him often? Bạn có gặp anh ấy thường xuyên không? Do you see him often? This is a little gift for you. Đây là một món quà nhỏ dành cho bạn. This is a little gift for you. I can't lift my right arm. Em không thể nhấc cánh tay phải của mình lên. I can't lift my right arm. He ran into the room. Anh ấy đã chạy vào phòng. He ran into the room. I can swim well. Anh ấy có thể bơi rất giỏi. I can swim well. I don't like cheese very much. Tôi không thích phô mai lắm. I don't like cheese very much. She went from London to Paris. Cô ấy đã đi từ London đến Paris. She went from London to Paris. Where should we go? Chúng ta nên đi đâu đây? Where should we go? I know she is sleeping. Tôi biết cô ấy đang ngủ. I know she is sleeping. It may rain tomorrow. Trời có thể sẽ mưa vào ngày mai. It may rain tomorrow. They forgot to lock the door. Họ đã quên khóa cửa. They forgot to lock the door. I have a black and white dog. Tôi có một con chó màu đen trắng. I have a black and white dog. He married my sister. Anh ấy đã kết hôn với chị gái của tôi. He married my sister. My hobby is collecting coins. Sở thích của tôi là thu thập tiền xu. My hobby is collecting coins. Our project failed. Dự án của chúng tôi đã thất bại. Our project failed. I don't like coffee. Tôi không thích cà phê. I don't like coffee. He decided to go abroad. Anh ấy đã quyết định ra nước ngoài. He decided to go abroad. When I came home, John was studying. Khi tôi về tới nhà, John đang học bài. When I came home, John was studying. Can you run fast? Anh có thể chạy nhanh được không? Can you run fast? His English is quite good. Tiếng Anh của anh ấy khá tốt. His English is quite good. My brother was killed in a traffic accident. Anh trai tôi chết trong một tai nạn giao thông. My brother was killed in a traffic accident. I'd like to have a coffee. Tôi muốn một cốc cà phê. I'd like to have a coffee. You can study here. Bạn có thể học tại đây. You can study here. I'd like to send this package to Japan. Tôi muốn gửi gói này đến Nhật Bản. I'd like to send this package to Japan. My house is big. Nhà tôi rất lớn. My house is big. Don't ask me for money. Đừng hỏi mượn tiền tôi. Don't ask me for money. What time is it?
Bây giờ là mấy giờ? What time is it? I hope today's ball game won't be canceled. Mình mong trận bóng hôm nay không bị hủy. I hope today's ball game won't be canceled. He became rich. Anh ấy trở nên giàu có. He became rich. As a matter of fact, it is true. Thật ra, đó là sự thật. As a matter of fact, it is true. Few people can speak a foreign language perfectly. Rất ít người có thể nói một ngoại ngữ một cách thành thạo. Few people can speak a foreign language perfectly. I shouldn't have gotten up so early. Tôi đáng nhẽ không nên dậy quá sớm. I shouldn't have gotten up so early. He returned from Holland in June. Anh ấy đã trở về Hà Lan vào tháng 6. He returned from Holland in June. My uncle gave me a camera. Chú tôi đã cho tôi một chiếc máy ảnh. My uncle gave me a camera. I got my right leg hurt in the accident. Chân phải của tôi bị thương trong một tai nạn. I got my right leg hurt in the accident. I want to learn how to swim. Tôi muốn học bơi. I want to learn how to swim. That's what we want to know. Đó chính là thứ chúng tôi muốn biết. That's what we want to know. I went there yesterday. Tôi đến đó vào hôm qua. I went there yesterday. He explained the matter to me. Anh ấy đã giải thích vấn đề đó với tôi. He explained the matter to me. We saw clouds above the mountain. Chúng tôi nhìn thấy những đám mây ở trên núi. We saw clouds above the mountain. Please do it quickly. Làm ơn, hãy nhanh tay lên. Please do it quickly. Which is mine? Cái nào là của tôi? Which is mine? He was married to her sister. Anh ấy cưới chị của cô ấy. He was married to her sister. He is still young. Cậu ấy vẫn còn trẻ. He is still young. I looked for the key. Tôi đã đi tìm chìa khóa. I looked for the key. He lives next to me. Anh ấy sống cạnh tôi. He lives next to me. I am pretty sure. Tôi khá là chắc chắn. I am pretty sure. Let me handle this. Để tớ xử lý việc này. Let me handle this. Please turn on the TV. Làm ơn bật tivi lên. Please turn on the TV. My car was stolen last night. Xe của tôi đã bị đánh cắp đêm qua. My car was stolen last night. The pain is getting worse. Cơn đau ngày càng tệ hơn. The pain is getting worse. This is an automatic door. Đây là cửa tự động. This is an automatic door. What a beautiful flower. Bông hoa thật là đẹp. What a beautiful flower. Do it right now before you forget. Làm luôn đi trước khi bạn quên. Do it right now before you forget. A driver was sleeping in the car. Một tài xế đang ngủ trong xe hơi. A driver was sleeping in the car. May I help you? Tôi có thể giúp gì cho bạn? May I help you? What time do we leave tomorrow? Ngày mai mấy giờ chúng ta khởi hành? What time do we leave tomorrow? What are you going to have? Bạn sẽ có cái gì vậy? What are you going to have? Asia is much larger than Australia. Châu Á rộng hơn châu Úc nhiều. Asia is much larger than Australia. What are you waiting for? Cô còn chờ gì nữa? What are you waiting for? I'm very glad to see you. Tôi rất vui khi được gặp bạn. I'm very glad to see you. The chili burnt my tongue. Ớt làm cay cháy lưỡi tôi. The chili burnt my tongue. I'll be back in a wink.
Em sẽ về nhanh thôi. I'll be back in a wink. Don't be taken in by his words. Đừng tin những gì anh ta nói. Don't be taken in by his words. It's secret. Đó là một bí mật. It's secret. Can I help? Tôi có thể giúp gì không? Can I help? I wish I could. Tôi ước là tôi có thể. I wish I could. Could you sign here? Bạn có thể ký ở đây không? Could you sign here? This is a very old book. Đây là một quyển sách cũ. This is a very old book. I met nobody on my way home. Tôi không gặp ai trên đường về nhà cả. I met nobody on my way home. I'm so happy. Mình rất vui. I'm so happy. There is no hope of success. Không có hy vọng thành công nào. There is no hope of success. Nothing remained in the refrigerator. Chả có gì trong tủ lạnh. Nothing remained in the refrigerator. He does not smoke. Anh ấy không hút thuốc. He does not smoke. I saw him jump. Tôi đã nhìn thấy anh ta nhảy. I saw him jump. I can read Spanish easily. Tôi có thể đọc tiếng Tây Ban Nha dễ dàng. I can read Spanish easily. She follows her brother wherever he goes. Anh trai cô ấy đi đâu, cô cũng đi theo. She follows her brother wherever he goes. How long will you stay here? Cậu sẽ ở lại đây bao lâu? How long will you stay here? Our refrigerator is out of order. Tủ lạnh của chúng tôi bị hỏng. Our refrigerator is out of order. I was busy all day. Tôi đã bận cả ngày. I was busy all day. He came to see me. Anh ta đến để gặp tôi. He came to see me. Please make the bed. Làm ơn dọn giường đi. Please make the bed. He is watching TV. Anh ấy đang xem TV. He is watching TV. It was a dark night. Đêm hôm đó rất tối. It was a dark night. I can't go, nor do I want to. Tôi không thể đi và tôi cũng không muốn đi. I can't go, nor do I want to. You look pale. Bạn trông nhợt nhạt quá. You look pale. What do you do? Bạn làm nghề gì? What do you do? The twins look exactly alike. Cặp sinh đôi trông giống y hệt nhau. The twins look exactly alike. We're going to have a test today. Chúng ta sẽ có bài kiểm tra vào ngày hôm nay. We're going to have a test today. Why is it so hot? Tại sao nó lại nóng như thế? Why is it so hot? It's very hot here. Ở đây nóng thật. It's very hot here. My wife is preparing dinner right now. Vợ tôi đang chuẩn bị bữa tối ngay lúc này. My wife is preparing dinner right now. He still writes to me from time to time. Anh ấy vẫn thường viết thư cho tôi. He still writes to me from time to time. He is good at driving. Anh ấy giỏi lái xe. He is good at driving. I speak a little Japanese. Anh nói được một ít tiếng Nhật. I speak a little Japanese. Why don't you come to the movies with me? Sao bạn không đi xem phim với mình nhỉ? Why don't you come to the movies with me? My family goes to Italy every year. Gia đình tôi đến Ý hàng năm. My family goes to Italy every year. What's your name? Bạn tên là gì? What's your name? Can you pick me up at the station? Cậu có thể đón tớ tại nhà ga không? Can you pick me up at the station? May I go to the toilet? Tôi có thể đi vệ sinh không? May I go to the toilet?
Children should play outside. Trẻ em nên được vui chơi bên ngoài. Children should play outside. Don't leave the window open. Đừng để cửa sổ mở. Don't leave the window open. I have an idea. Tôi có một ý tưởng. I have an idea. These aren't my books. Đây không phải là sách của tôi. These aren't my books. She is about to leave. Cô ấy sắp đi rồi. She is about to leave. Look at the map on page 62. Nhìn vào bản đồ ở trang 62. Look at the map on page 62. I have a pretty dog. Tôi có một con chó rất xinh. I have a pretty dog. The boy acknowledged having lied. Cậu bé thừa nhận đã nói dối. The boy acknowledged having lied. It looks like snow. Nó giống như là tuyết vậy. It looks like snow. Winter in New York can be very cold. Mùa đông ở New York có thể rất lạnh. Winter in New York can be very cold. Don't stop here. Đừng dừng tại đây. Don't stop here. I left my dictionary downstairs. Tôi để quyển từ điển của mình ở nhà dưới. I left my dictionary downstairs. You look very tired. Bạn trông rất mệt mỏi. You look very tired. He was robbed of all his money. Anh ấy bị cướp hết tiền. He was robbed of all his money. All the flowers in the garden are yellow. Tất cả những bông hoa trong vườn đều có màu vàng. All the flowers in the garden are yellow. He was right after all. Rốt cuộc thì anh ấy đã đúng. He was right after all. I went to Boston by train. Tôi đi tàu đến Boston. I went to Boston by train. Can you help me? Cậu có thể giúp tớ không? Can you help me? My father insisted that we should go. Bố tôi khăng khăng rằng chúng tôi nên đi. My father insisted that we should go. Time flies like an arrow. Thời gian như con thoi đưa. Time flies like an arrow. She wants to be a designer. Cô ấy muốn trở thành một nhà thiết kế. She wants to be a designer. Wait for a moment outside the room. Hãy đợi ngoài phòng một lát. Wait for a moment outside the room. Why are you so late? Tại sao bạn lại đến muộn thế? Why are you so late? Please open the window. Làm ơn hãy mở cửa sổ ra. Please open the window. When do you play tennis? Cô thường chơi tennis khi nào? When do you play tennis? When would it be convenient for you? Khi nào sẽ thuận tiện cho bạn? When would it be convenient for you? I can understand him perfectly. Tôi có thể hiểu hết con người anh ấy. I can understand him perfectly. I stayed up late last night. Đêm qua, tôi đã thức đêm muộn. I stayed up late last night. Everybody loves music. Mọi người đều yêu âm nhạc. Everybody loves music. My father smokes. Bố tôi hút thuốc. My father smokes. I wish I had a house of my own. Tôi ước có một ngôi nhà của riêng mình. I wish I had a house of my own. Come again tomorrow. Hãy quay lại vào ngày mai. Come again tomorrow. I have many things to do. Tôi có nhiều việc phải làm. I have many things to do. Fruits have seeds in them. Hoa quả có hạt ở trong. Fruits have seeds in them. Come and help us. Đến giúp chúng tớ với. Come and help us. The telephone rang several times. Điện thoại đã reo vài lần. The telephone rang several times. I persuaded him to take part in it. Tôi đã thuyết phục anh ấy tham gia.
I persuaded him to take part in it. Let me go alone. Để tôi đi một mình. Let me go alone. She refused his proposal. Cô ấy đã từ chối lời cầu hôn của anh ta. She refused his proposal. My mother is 2 years younger than my father. Mẹ tôi trẻ hơn bố tôi 2 tuổi. My mother is 2 years younger than my father. They have English lessons 3 times a week. Họ có tiết tiếng Anh 3 lần một tuần. They have English lessons 3 times a week. Keep your room clean. Hãy giữ phòng của bạn thật sạch. Keep your room clean. Her face turned red. Khuôn mặt anh ta trở nên đỏ rực. Her face turned red. The box is made of wood. Chiếc hộp được làm bằng gỗ. The box is made of wood. He came back from America. Anh ấy đã trở về từ Mỹ. He came back from America. This box is full of books. Chiếc hộp chứa đầy những quyển sách. This box is full of books. I don't like her. Tớ không thích bà ấy. I don't like her. She kept him waiting for a long time. Cô ấy bắt anh ấy phải đợi trong thời gian dài. She kept him waiting for a long time. Don't tell lies. Đừng nói dối. Don't tell lies. The Netherlands is a small country. Hà Lan là một quốc gia nhỏ. The Netherlands is a small country. He has a passive character. Tính cách của anh ta rất thụ động. He has a passive character. Why do you say that? Sao anh lại nói như vậy? Why do you say that? Don't spill the beans. Đừng làm đổ đậu. Don't spill the beans. I don't like this jacket. Tôi không thích cái áo khoác này. I don't like this jacket. Those are their books. Những cuốn sách là của họ. Those are their books. A majority voted against the bill. Đa số mọi người đã bỏ phiếu chống lại dự luật. A majority voted against the bill. He stopped to talk to them. Anh ấy đã dừng lại để nói chuyện với họ. He stopped to talk to them. Bread is made from wheat. Bánh mì được làm từ lúa mì. Bread is made from wheat. Wouldn't you like another glass of beer? Anh có muốn uống một cốc bia nữa không? Wouldn't you like another glass of beer? I remember seeing her somewhere. Tôi nhớ gặp cô ấy ở đâu đó. I remember seeing her somewhere. He went to a fruit store first. Anh ấy đã đến cửa hàng hoa quả trước. He went to a fruit store first. I can't stand up. Tôi không thể đứng dậy. I can't stand up. He carried a bag full of apples. Anh ấy đã mang theo một túi đầy táo. He carried a bag full of apples. Tom is eager to buy a new car. Tom đang rất háo hức mua chiếc xe hơi mới. Tom is eager to buy a new car. Do you go to school by bus? Bạn đi xe buýt đến trường à? Do you go to school by bus? I've lost a little weight. Tôi đã giảm một ít cân. I've lost a little weight. What do you mean? Ý bạn là gì? What do you mean? He advised her to stop drinking. Anh ấy đã khuyên cô ta bỏ rượu. He advised her to stop drinking. I ate a hamburger and ordered another. Tôi đã ăn một chiếc hamburger và gọi thêm một chiếc nữa. I ate a hamburger and ordered another. They went to the zoo by bus yesterday. Hôm qua, họ đã đi đến sở thú bằng xe buýt. They went to the zoo by bus yesterday. I'll be busy tomorrow. Ngày mai mình bận. I'll be busy tomorrow. He comes round once a week. Anh ấy đến một lần một tuần.
He comes round once a week. I like to travel by myself. Tôi thích đi du lịch một mình. I like to travel by myself. My little brother can read English. Em trai tớ có thể đọc tiếng Anh. My little brother can read English. You must pay attention to him. Cậu phải chú ý tới anh ấy. You must pay attention to him. He laughed in spite of himself. Anh ấy đã phải bật cười. He laughed in spite of himself. Your dog always barks at me. Con chó của cậu luôn sủa tớ. Your dog always barks at me. I neither smoke nor drink. Tôi không hút thuốc, cũng không uống rượu. I neither smoke nor drink. Don't be so angry. Đừng quá tức giận. Don't be so angry. I listen to the radio every night. Tôi nghe radio mỗi tối. I listen to the radio every night. Visitors may not feed the animal. Du khách có lẽ sẽ không được cho các con vật ăn. Visitors may not feed the animals. This novel is difficult to understand. Cuốn tiểu thuyết này thật khó hiểu. This novel is difficult to understand. I hurt my elbow. Tớ đã làm khuỷu tay mình bị thương. I hurt my elbow. I want to drive. Tôi muốn lái xe. I want to drive. She has been absent from school for 5 days. Cô ấy đã nghỉ học 5 ngày rồi. She has been absent from school for 5 days. Please close the door quietly. Xin hãy đóng cửa lại thật khẽ. Please close the door quietly. He's very angry with you. Anh ấy đang rất tức giận với bạn. He's very angry with you. My money was stolen. Tiền của tôi đã bị đánh cắp. My money was stolen. She spoke as though nothing had happened. Cô ấy đã nói như chưa từng có chuyện gì xảy ra. She spoke as though nothing had happened. I waited for her for a long time. Tôi đợi cô ấy lâu rồi. I waited for her for a long time. There's no evidence. Không có bằng chứng nào cả. There's no evidence. Take care. Bảo trọng. Take care. What did you eat for breakfast? Bạn ăn gì trong bữa sáng thế? What did you eat for breakfast? We have few opportunities to speak German. Chúng tớ có ít cơ hội để nói tiếng Đức. We have few opportunities to speak German. How much is this tie? Cái cà vạt này bao nhiêu tiền? How much is this tie? He rang the doorbell. Anh ấy bấm chuông. He rang the doorbell. I nearly made a mistake. Tôi gần như đã mắc lỗi. I nearly made a mistake. I want to go to America someday. Tôi muốn đến Hoa Kỳ vào một ngày nào đó. I want to go to America someday. There is no smoke without fire. Không có lửa làm sao có khói. There is no smoke without fire. The boy ran away. Cậu bé đã bỏ chạy. The boy ran away. I fell asleep before my father came home. Tôi đã ngủ thiếp đi trước khi bố tôi về. I fell asleep before my father came home. I haven't finished my homework yet. Tôi vẫn chưa hoàn thành bài tập về nhà của mình. I haven't finished my homework yet. I'm terribly sorry. Tôi rất lấy làm tiếc. I'm terribly sorry. I play video games. Tôi thích trò chơi điện tử. I play video games. Will you stay at home? Anh có ở nhà không? Will you stay at home? Wash your hands well. Hãy rửa tay thật sạch. Wash your hands well. What are your strong points? Điểm mạnh của bạn là gì? What are your strong points?
I think so. Tôi nghĩ vậy. I think so. My uncle has made me what I am today. Chú tôi đã khiến tôi trở thành con người như ngày nay. My uncle has made me what I am today. I have a dog. Tôi có một con chó. I have a dog. English is easy to learn. Học tiếng Anh khá dễ. English is easy to learn. He is the captain of the team. Anh ấy là đội trưởng của nhóm. He is the captain of the team. Do you know how to play chess? Bạn có biết chơi cờ vua không? Do you know how to play chess? Make a copy of this report. Hãy tạo một bản sao cho báo cáo này. Make a copy of this report. I don't like this watch. Tôi không thích chiếc đồng hồ này. I don't like this watch. Please come to my house. Xin hãy đến nhà tôi. Please come to my house. She rejected my proposal. Cô ấy đã từ chối lời cầu hôn của tôi. She rejected my proposal. I turned the doorknob. Tôi đã vặn tay nắm cửa rồi. I turned the doorknob. We found out where he lives. Chúng tôi đã tìm thấy nơi anh ấy sống. We found out where he lives. He is very a dangerous man. Anh ta là một người đàn ông nguy hiểm. He is very a dangerous man. Physics is my favorite subject. Thể dục là môn học yêu thích của tôi. Physics is my favorite subject. They are not interested in saving money. Họ không quan tâm đến việc tiết kiệm tiền. They are not interested in saving money. I've got to go now. Tôi phải đi bây giờ. I've got to go now. I will be here from Monday to Thursday. Tôi sẽ ở đây từ thứ Hai đến thứ Năm. I will be here from Monday to Thursday. He is eating. Anh ấy đang ăn. He is eating. He is always with me. Anh ấy luôn ở bên tôi. He is always with me. Is there a supermarket near here? Có cái siêu thị nào gần đây không ạ? Is there a supermarket near here? Ask him when the next plane leaves. Hỏi anh ấy khi nào chuyến bay tiếp theo khởi hành. Ask him when the next plane leaves. I'll wait for you. Tôi sẽ chờ bạn. I'll wait for you. Where's the restroom? Phòng vệ sinh ở đâu ạ? Where's the restroom? I love this picture. Tôi thích bức tranh này. I love this picture. I'm afraid it will rain. Tôi lo rằng trời sẽ mưa đấy. I'm afraid it will rain. They greeted me with a smile. Họ đã chào tôi bằng một nụ cười. They greeted me with a smile. I will do it myself. Em sẽ tự làm. I will do it myself. Have you ever been to Africa? Bạn đã từng đến châu Phi chưa? Have you ever been to Africa? I bought it. Tôi đã mua nó. I bought it. I need some paper. Tôi cần vài tờ giấy. I need some paper. Paris is the capital of France. Paris là thủ đô của Pháp. Paris is the capital of France. What are you going to do? Anh định làm gì vậy? What are you going to do? Can I use this bike? Mình có thể dùng cái xe đạp này không? Can I use this bike? My mother has 4 brothers. Mẹ tôi có 4 người anh. My mother has 4 brothers. I'm not a student. Tôi không phải là sinh viên. I'm not a student. It is very cold today, isn't it? Hôm nay trời rất lạnh, phải không? It is very cold today, isn't it? That bridge is anything but safe. Cây cầu đó không an toàn. That bridge is anything but safe.
A horse runs quickly. Ngựa chạy thật nhanh. A horse runs quickly. Did you hear someone ring the doorbell? Bạn có nghe thấy ai đó đang bấm chuông không? Did you hear someone ring the doorbell? You really shouldn't use pirated software. Bạn thật sự không nên dùng những phần mềm lậu. You really shouldn't use pirated software. He can drive a car. Anh ta có thể lái xe hơi. He can drive a car. The building was built in 1960. Tòa nhà này được xây vào năm 1960. The building was built in 1960. He has his own car. Anh ta có xe riêng. He has his own car. She is awkward. Cô ấy lúng túng. She is awkward. You are no younger than I am. Bạn không trẻ hơn tôi đâu. You are no younger than I am. This bridge was built 2 years ago. Cây cầu này đã được xây 2 năm trước. This bridge was built 2 years ago. They never tell a lie. Họ không bao giờ nói dối. They never tell a lie. Ask him where he parked his car. Hỏi xem anh ấy đỗ xe ở đâu. Ask him where he parked his car. My brother works in a bank. Anh tôi làm việc ở một ngân hàng. My brother works in a bank. We have had plenty of snow this year. Năm nay, chúng ta đã có rất nhiều tuyết. We have had plenty of snow this year. He has broken the record. Anh ta đã phá vỡ kỷ lục. He has broken the record. I can't do anything else. Tôi không thể làm gì khác. I can't do anything else. He was elected president. Ông ấy đã được bầu làm tổng thống. He was elected president. You have a little fever today, don't you? Hôm nay bạn bị sốt nhẹ, phải không? You have a little fever today, don't you? I belong to the swimming club. Tôi ở trong câu lạc bộ bơi lội. I belong to the swimming club. What are you doing? Bạn đang làm gì đấy? What are you doing? Show me another camera. Cho tôi xem chiếc máy ảnh khác đi. Show me another camera. Follow his example. Hãy theo gương của anh ấy. Follow his example. We didn't know what to do. Chúng tôi không biết phải làm gì. We didn't know what to do. He writes books. Anh ấy viết sách. He writes books. My telephone is out of order. Điện thoại của tôi không sử dụng được. My telephone is out of order. It's not my fault. Đó không phải là lỗi của tớ. It's not my fault. I'm free now. Bây giờ tôi đang rảnh. I'm free now. The train was crowded. Chuyến tàu ấy đã rất đông. The train was crowded. Are seats available? Còn ghế trống nào không? Are seats available? These grapes are ripe. Những quả nho này đã chín. These grapes are ripe. It's a pity that you can't come. Thật đáng tiếc khi cậu không thể đến. It's a pity that you can't come. I'm waiting for the bus. Tôi đang đợi xe buýt. I'm waiting for the bus. The cat is very cute. Con mèo rất dễ thương. The cat is very cute. He is very depressed. Anh ấy bị trầm cảm. He is very depressed. He is her friend. Anh ấy là bạn của cô ấy. He is her friend. Add a little sugar and cream. Cho một ít đường và kem. Add a little sugar and cream. It's on the 8th floor. Nó ở trên tầng 8. It's on the 8th floor. I can't help crying. Tôi không thể dừng khóc. I can't help crying. The plane flew over the mountain.
Máy bay đã bay qua núi. The plane flew over the mountain. Where is the end of this line? Hàng này kết thúc ở đâu? Where is the end of this line? I often see him. Tôi thường gặp anh ấy. I often see him. Did you have a good time yesterday? Hôm qua bạn có vui không? Did you have a good time yesterday? You will soon adapt yourself to this new life. Anh sẽ sớm thích ứng với cuộc sống mới này thôi. You will soon adapt yourself to this new life. Would you please write your name here? Bạn có thể vui lòng viết tên tại đây không? Would you please write your name here? May I borrow your dictionary? Mình mượn từ điển của cậu được không? May I borrow your dictionary? Please answer the phone. Xin vui lòng trả lời điện thoại. Please answer the phone. I have been ill in bed since last Friday. Tôi ốm liệt giường từ thứ Sáu tuần trước. I have been ill in bed since last Friday. The pain was terrible. Cơn đau ấy thật khủng khiếp. The pain was terrible. This is a book. Đây là một quyển sách. This is a book. That kind of dress is now in fashion. Kiểu váy này đang là mốt hiện nay. That kind of dress is now in fashion. Excuse me, who are you? Xin lỗi, bạn là ai vậy? Excuse me, who are you? Have you ever been to Tokyo? Chị đã từng đến Tokyo chưa? Have you ever been to Tokyo? I'd prefer meat to fish. Tôi thích thịt lợn hơn là cá. I'd prefer meat to fish. I need to get some sleep. Tôi cần chợp mắt một lúc. I need to get some sleep. It was a great shock to me. Nó là một cú sốc lớn với tôi. It was a great shock to me. I fell in love with her at first sight. Tôi yêu cô ấy từ cái nhìn đầu tiên. I fell in love with her at first sight. Tom finally gave up smoking. Cuối cùng Tom đã bỏ hút thuốc. Tom finally gave up smoking. It was raining yesterday. Hôm qua trời mưa. It was raining yesterday. We usually have lunch at noon. Chúng tôi thường ăn trưa vào buổi trưa. We usually have lunch at noon. How long did they live in England? Bạn đã từng sống tại Anh trong bao lâu? How long did they live in England? Your bath is ready. Nước tắm của con đã được rồi đó. Your bath is ready. I'm just beginning. Tôi mới chỉ bắt đầu. I'm just beginning. The weather forecast is not necessarily reliable. Dự báo thời tiết không nhất thiết phải đáng tin. The weather forecast is not necessarily reliable. Do you have one? Anh có không? Do you have one? This book is yours. Cuốn sách này là của bạn. This book is yours. This is the book that I told you about. Đây chính là cuốn sách mà tôi đã kể với bạn. This is the book that I told you about. I wonder if she will marry him. Tôi tự hỏi, liệu cô ấy có cưới anh ấy không? I wonder if she will marry him. There is a pair of scissors on the desk. Có một cái kéo ở trên bàn. There is a pair of scissors on the desk. All our plans went wrong. Tất cả các kế hoạch của chúng ta đã đi sai hướng. All our plans went wrong. He gave up smoking 2 years ago. Anh ta đã bỏ thuốc 2 năm trước. He gave up smoking 2 years ago. I'm sorry to hear that. Tôi rất tiếc khi nghe điều đó. I'm sorry to hear that. He wants to see us again. Anh ấy muốn gặp lại chúng ta. He wants to see us again. He is said to be a good doctor. Nghe nói rằng anh ta là một bác sĩ giỏi.
He is said to be a good doctor. The meeting, in short, was a waste of time. Cuộc họp ngắn gọn mà nói là một sự lãng phí thời gian. The meeting, in short, was a waste of time. I have to go now. Tôi phải đi bây giờ. I have to go now. Not all children like apples. Không phải tất cả trẻ con đều thích táo. Not all children like apples. Mary can dance well. Mary có thể nhảy rất đẹp. Mary can dance well. They were listening to the radio. Họ đang nghe đài. They were listening to the radio. He is a clever boy. Cậu ta là một cậu bé thông minh. He is a clever boy. How unlucky I am. Tôi thật là đen đủi. How unlucky I am. I am going to buy a new car. Tôi sẽ mua một chiếc ô tô mới. I am going to buy a new car. I slept 9 hours. Tôi đã ngủ 9 tiếng. I slept 9 hours. I had all my clothes washed by my mother. Tôi đã nhờ mẹ giặt tất cả quần áo của mình. I had all my clothes washed by my mother. If only I could speak English. Giá như mà tôi có thể nói tiếng Anh. If only I could speak English. She stayed at the hotel for several days. Cô ấy đã ở lại khách sạn nhiều ngày liền. She stayed at the hotel for several days. She is carrying a backpack on her back. Cô ấy đang mang một cái ba lô trên lưng. She is carrying a backpack on her back. You look pale today. Hôm nay, cậu trông nhợt nhạt thế. You look pale today. He played tennis. Anh ấy chơi tennis. He played tennis. Are they Japanese? Họ là người Nhật phải không? Are they Japanese? I'll do my best. Anh sẽ cố hết sức. I'll do my best. She has a daughter who is a pianist. Bà ấy có một cô con gái là nghệ sĩ dương cầm. She has a daughter who is a pianist. He has a very expensive watch. Anh ấy có một cái đồng hồ đắt tiền. He has a very expensive watch. She doesn't understand me either. Cô ấy cũng không hiểu tôi. She doesn't understand me either. This house has 2 bathrooms. Căn nhà này có 2 phòng tắm. This house has 2 bathrooms. My sister takes piano lessons twice a week. Chị tôi học piano 2 buổi mỗi tuần. My sister takes piano lessons twice a week. He doesn't seem to be an American. Anh ấy có vẻ không phải là người Mỹ. He doesn't seem to be an American. My brother sends you his regards. Anh trai tôi gửi lời hỏi thăm đến anh. My brother sends you his regards. Stay home so that you can answer the phone. Hãy ở nhà để có thể trả lời điện thoại. Stay home so that you can answer the phone. How did you make it? Cậu đã làm nó như thế nào đấy? How did you make it? Let's split the bill. Hãy chia số tiền cần thanh toán. Let's split the bill. You can go to the station by bus. Bạn có thể đi đến ga bằng xe buýt. You can go to the station by bus. Whose bag is this? Túi này của ai? Whose bag is this? Give me a hand with this bag. Giúp tôi một tay với chiếc túi này nào. Give me a hand with this bag. I called for help. Tôi đã gọi trợ giúp. I called for help. Who will look after your dog? Ai sẽ chăm sóc con chó của bạn? Who will look after your dog? These products are selling like hotcakes. Những sản phẩm này bán rất chạy. These products are selling like hotcakes.
I'm not always at home on Sundays. Tôi không thường ở nhà vào ngày Chủ nhật. I'm not always at home on Sundays. What time did you arrive there? Bạn đến đó lúc mấy giờ? What time did you arrive there? He was born in Africa. Anh ấy sinh ra ở châu Phi. He was born in Africa. Here's some water. Nước đây. Here's some water. Get me a chair, please. Làm ơn lấy cho tôi cái ghế. Get me a chair, please. He is afraid of becoming sick. Anh ấy sợ bị ốm. He is afraid of becoming sick. Leave me alone, please. Hãy để tôi yên một mình. Làm ơn. Leave me alone, please. She adores cats. Cô ấy yêu mèo. She adores cats. It was so dark that they could hardly see. Họ gần như không nhìn thấy gì vì quá tối. It was so dark that they could hardly see. Are you busy now? Hiện tại bạn có bận không? Are you busy now? I helped her wash dishes. Tôi đã giúp bà ấy rửa bát. I helped her wash dishes. I am tired of reading. Tôi chán đọc rồi. I am tired of reading. How old is your grandfather? Ông của cậu bao nhiêu tuổi? How old is your grandfather? Which company do you work for? Anh làm việc cho công ty nào vậy? Which company do you work for? I want to send this letter to Japan. Tôi muốn gửi thư này đến Nhật Bản. I want to send this letter to Japan. The girl's eyes were filled with tears. Đôi mắt cô gái đã đẫm lệ. The girl's eyes were filled with tears. I raised my hand to ask a question. Tôi đã giơ tay để hỏi một câu. I raised my hand to ask a question. Is the dog swimming? Con chó đang bơi à? Is the dog swimming? It's unusual for him to get up early. Việc anh ấy dậy sớm thật khác thường. It's unusual for him to get up early. Tom likes swimming. Tom thích bơi lội. Tom likes swimming. You'll get well soon. Bạn sẽ chóng khỏe thôi. You'll get well soon. Good students study hard. Những học sinh giỏi học tập rất chăm chỉ. Good students study hard. I hope you're having fun. Tôi hy vọng bạn sẽ có thật nhiều niềm vui. I hope you're having fun. I am beginning to remember it. Tớ bắt đầu nhớ nó rồi. I am beginning to remember it. He couldn't understand the sentence. Anh ấy không hiểu câu nói. He couldn't understand the sentence. Cheese is made from milk. Phô mai được làm từ sữa. Cheese is made from milk. The airplane soon went out of sight. Chiếc máy bay sớm biến mất khỏi tầm mắt. The airplane soon went out of sight. The dog walked across the street. Con chó đã băng sang đường. The dog walked across the street. Is it hard to speak English? Nói tiếng Anh có khó không? Is it hard to speak English? You are absolutely right. Bạn hoàn toàn đúng. You are absolutely right. My house is near the station. Nhà tôi ở gần ga. My house is near the station. Many people were deceived by the advertisement. Nhiều người bị lừa bởi quảng cáo. Many people were deceived by the advertisement. Were you with anyone? Bạn có đang ở với ai không? Were you with anyone? Your bike is better than mine. Chiếc xe đạp của bạn tốt hơn tôi. Your bike is better than mine. Staying home isn't fun. Ở nhà không vui. Staying home isn't fun. I used to take a walk every morning. Tôi từng đi tản bộ vào mỗi buổi sáng.
I used to take a walk every morning. I got married 8 years ago. Tôi đã kết hôn 8 năm trước. I got married 8 years ago. He has been studying for 2 hours. Anh ấy đã học được 2 tiếng rồi. He has been studying for 2 hours. This is Mary's dog. Đây là con chó của Mary. This is Mary's dog. Is he your teacher? Ông ấy là thầy giáo của bạn à? Is he your teacher? I can't sleep. Tôi không thể ngủ. I can't sleep. Your dress is very nice. Chiếc váy của bạn thật đẹp. Your dress is very nice. A strong wind was blowing. Một cơn gió mạnh đã thổi qua. A strong wind was blowing. He was at home. Anh ấy ở nhà. He was at home. Hold on to the rope. Hãy giữ lấy dây thừng. Hold on to the rope. How embarrassing. Thật xấu hổ. How embarrassing. All of my friends like soccer. Tất cả bạn của tôi đều thích bóng đá. All of my friends like soccer. You will never realize what I went through. Cậu sẽ không bao giờ nhận ra mình đã trải qua những gì. You will never realize what I went through. He was very happy. Anh ấy đã rất vui. He was very happy. Are you coming with me? Anh có đi cùng em không? Are you coming with me? I hurried in order to catch the first train. Tớ đã vội đi để bắt chuyến tàu đầu tiên. I hurried in order to catch the first train. Were you busy yesterday? Hôm qua bạn bận à? Were you busy yesterday? Would you like me to help you? Anh có cần em giúp không? Would you like me to help you? The kid got hurt. Đứa trẻ đã bị thương. The kid got hurt. His hands were empty. Tay anh ấy không có gì. His hands were empty. You must study hard. Con phải học hành chăm chỉ. You must study hard. Have you ever returned home before 7? Bạn đã từng trở về nhà trước 7 giờ bao giờ chưa? Have you ever returned home before 7? The school is 2 kilometers ahead. Chúng ta còn cách trường 2 km thôi. The school is 2 kilometers ahead. By the way, where are you from? Nhân tiện, bạn đến từ đâu? By the way, where are you from? Who painted this picture? Ai vẽ bức tranh này vậy? Who painted this picture? May I try it on? Tôi có thể mặc thử nó lên không? May I try it on? There are many words that I don't understand. Có rất nhiều từ mà tôi không hiểu. There are many words that I don't understand. I'm tired now. Bây giờ chị mệt rồi. I'm tired now. Not all of us can speak English. Không phải tất cả chúng ta đều có thể nói tiếng Anh. Not all of us can speak English. You must keep your room clean. Cậu phải giữ phòng của cậu sạch sẽ. You must keep your room clean. My mother cut the cake. Mẹ mình cắt chiếc bánh. My mother cut the cake. Where did you see the woman? Bạn đã nhìn thấy người phụ nữ ở đâu? Where did you see the woman? You can go if you want to. Nếu muốn thì anh đi đi. You can go if you want to. One of these two answers is right. Trong 2 câu trả lời, chỉ có một câu đúng. One of these two answers is right. We lost the game. Chúng ta thua rồi. We lost the game. You look sick. Bạn trông có vẻ mệt mỏi. You look sick. What happened? Chuyện gì đã xảy ra? What happened? Read after me. Đọc theo tôi. Read after me.
Prices have jumped. Mức giá đã tăng lên. Prices have jumped. Where have you been this week? Bạn đã ở đâu cả tuần nay vậy? Where have you been this week? All of us were silent. Tất cả chúng tôi đều đã im lặng. All of us were silent. He got up earlier than usual. Anh ấy dậy sớm hơn bình thường. He got up earlier than usual. You were wrong after all. Rốt cuộc thì cậu đã sai. You were wrong after all. I would like to eat sushi. Em muốn ăn sushi. I would like to eat sushi. She'll do it in 24 hours. Cô ấy sẽ làm điều đó trong 24 giờ tới. She'll do it in 24 hours. See if the gas is turned off. Hãy xem thử đã tắt ga chưa? See if the gas is turned off. Any day will do except Monday. Bất cứ ngày nào cũng được, trừ thứ hai. Any day will do except Monday. Don't make the same mistake again. Đừng mắc cùng một lỗi lần nữa. Don't make the same mistake again. I can do it in half the time. Tôi có thể làm điều đó trong một nửa thời gian. I can do it in half the time. The brake didn't work. Phanh không hoạt động. The brake didn't work. What time will dinner be served? Bữa tối sẽ được phục vụ lúc mấy giờ? What time will dinner be served? I received your letter. Tôi đã nhận được thư của bạn. I received your letter. He comes back from Sydney today. Hôm nay, anh ấy trở về từ Sydney. He comes back from Sydney today. Tom goes to school on foot. Tom đi bộ đi học. Tom goes to school on foot. Black cloth absorbs light. Quần áo đen hấp thụ ánh sáng. Black cloth absorbs light. Take it easy. Bình tĩnh nào. Take it easy. He began running. Anh ấy bắt đầu chạy. He began running. Did she come with him? Cô ta đến cùng với anh ấy à? Did she come with him? That boy is running. Cậu bé đang chạy. That boy is running. Will you show me your photo album? Cậu sẽ cho tớ xem album ảnh của cậu chứ? Will you show me your photo album? We will never agree. Chúng tôi sẽ không bao giờ đồng ý. We will never agree. He seemed to have been very happy. Anh ta trông có vẻ như đang rất hạnh phúc. He seemed to have been very happy. I don't like to speak in public. Tôi không thích nói chuyện tại nơi công cộng. I don't like to speak in public. He entered my room without permission. Anh đã vào phòng tôi mà không xin phép. He entered my room without permission. Could you bring me a pillow and blanket, please? Bạn có thể mang cho tôi một chiếc gối và một cái chăn không? Làm ơn. Could you bring me a pillow and blanket, please? I can ride a horse. Tôi có thể cưỡi ngựa. I can ride a horse. It doesn't matter where he comes from. Không quan trọng việc anh ấy đến từ đâu. It doesn't matter where he comes from. I will never tell. Tôi sẽ không bao giờ tiết lộ. I will never tell. This problem is difficult to solve. Vấn đề này rất khó giải quyết. This problem is difficult to solve. No matter where you go, I'll follow you. Dù em đi đâu, anh cũng sẽ theo em. No matter where you go, I'll follow you. Please follow me. Mời đi theo tôi. Please follow me. I like your car. Em thích xe ô tô của anh. I like your car. How did you come to know each other? Làm thế nào mà các bạn biết nhau? How did you come to know each other? He described the scene in detail. Ông ấy đã mô tả chi tiết cảnh tượng. He described the scene in detail.
I have to comb my hair. Tôi phải chải đầu. I have to comb my hair. I don't feel like eating out this evening. Tối nay em không muốn ăn ở ngoài. I don't feel like eating out this evening. I'll be absent tomorrow. Tôi sẽ vắng mặt vào ngày mai. I'll be absent tomorrow. Does this hurt? Có đau không? Does this hurt? This book is not for sale. Cuốn sách này không phải để bán. This book is not for sale. Why were you absent yesterday? Tại sao hôm qua cậu lại vắng mặt? Why were you absent yesterday? He promised to come, but he didn't come. Anh ấy đã hứa nhưng lại không đến. He promised to come, but he didn't come. You should follow your doctor's advice. Bạn nên làm theo lời khuyên của bác sĩ. You should follow your doctor's advice. My father made me wash the car. Bố tôi đã bắt tôi rửa xe hơi. My father made me wash the car. What would happen? Điều gì sẽ xảy ra? What would happen? Be quiet or the baby will wake up. Yên lặng nào, không thì em bé sẽ tỉnh giấc mất. Be quiet or the baby will wake up. I go to my father's place twice a year. Tôi đến chỗ bố tôi 2 lần mỗi năm. I go to my father's place twice a year. Were you playing tennis yesterday morning? Sáng hôm qua bạn chơi tennis à? Were you playing tennis yesterday morning? My work is finished. Công việc của tôi đã hoàn thành. My work is finished. I can't stop laughing. Tôi không thể ngừng cười. I can't stop laughing. He is a student at a high school. Anh ấy là học sinh trung học. He is a student at a high school. What's in the box? Có cái gì trong chiếc hộp vậy? What's in the box? I'm planning to study tonight. Tôi đang lên kế hoạch để học tối nay. I'm planning to study tonight. I have been studying for 2 hours. Tôi đã ngồi học được 2 tiếng rồi. I have been studying for 2 hours. I hope that you will get well soon. Tôi hy vọng rằng bạn sẽ chóng khỏe lại. I hope that you will get well soon. Those books are mine. Những cuốn sách đó là của tôi. Those books are mine. I wish our classroom were air-conditioned. Mình ước lớp học của bọn mình có điều hòa. I wish our classroom were air-conditioned. Your dreams have come true. Giấc mơ của bạn đã thành hiện thực. Your dreams have come true. It's the 3rd of October. Đây là ngày mùng 3 tháng 10. It's the 3rd of October. I saw him just now. Tôi vừa thấy anh ấy. I saw him just now. Can you speak French? Bạn có thể nói tiếng Pháp không? Can you speak French? He sent a card to Mary. Anh ấy đã gửi một tấm thiệp cho Mary. He sent a card to Mary. He overcame many difficulties. Anh ấy đã vượt qua nhiều khó khăn. He overcame many difficulties. We've already done our work. Chúng tôi đã hoàn thành phần việc của mình. We've already done our work. I'm gaining weight. Tớ đang tăng cân. I'm gaining weight. He was busy yesterday afternoon. Chiều hôm qua anh ấy bận. He was busy yesterday afternoon. He wakes up early. Anh ấy thức dậy sớm. He wakes up early. Count me in. Tính cả tôi vào nhé. Count me in. That's his specialty. Đấy là chuyên môn của anh ấy. That's his specialty. My father's hobby is fishing. Sở thích của cha tôi là câu cá. My father's hobby is fishing. I like that young man. Tôi thích anh chàng đó. I like that young man.
It's your turn to sing. Đến lượt bạn hát. It's your turn to sing. She runs faster than I do. Cô ấy chạy nhanh hơn tôi. She runs faster than I do. I usually eat out. Tôi thường ăn ngoài. I usually eat out. Keep this money for me. Giữ số tiền này cho tôi. Keep this money for me. What are you interested in? Bạn có hứng thú với điều gì? What are you interested in? The milk tastes sour. Sữa có vị chua. The milk tastes sour. Whose shoes are these? Giày của ai vậy? Whose shoes are these? I'm glad you enjoyed it. Tôi mừng vì cô thích nó. I'm glad you enjoyed it. This shirt is too small for me to wear. Chiếc áo này quá nhỏ để tôi có thể mặc vừa. This shirt is too small for me to wear. She has just turned 12. Cô ấy vừa bước sang tuổi 12. She has just turned 12. Is this your first trip abroad? Đây là lần đầu tiên cô đi nước ngoài à? Is this your first trip abroad? Anybody can do that. Ai cũng có thể làm được như vậy. Anybody can do that. He ran as fast as he could. Anh ấy đã chạy nhanh hết mức có thể. He ran as fast as he could. Here is my bicycle. Đây là xe đạp của tôi. Here is my bicycle. What is in this box? Có gì trong cái hộp này? What is in this box? She plays the guitar. Cô ấy chơi guitar. She plays the guitar. He died recently. Ông ấy mới mất gần đây. He died recently. His answer is different from mine. Câu trả lời của anh ấy khác tôi. His answer is different from mine. I object to her going there alone. Tôi phản đối việc cô ấy đi đến đó một mình. I object to her going there alone. He didn't answer my question. Anh ấy vẫn chưa trả lời câu hỏi của tôi. He didn't answer my question. The shop was closed when I went there. Khi tôi đến đó, cửa hàng đã đóng cửa. The shop was closed when I went there. I'll call again later. Tôi sẽ gọi lại sau. I'll call again later. I must return home within a week. Tôi phải về nhà trong tuần này. I must return home within a week. I'd like to see the doctor soon. Tôi mong được gặp bác sĩ sớm. I'd like to see the doctor soon. Put that in writing. Viết ra đi. Put that in writing. Shut your mouth. Đừng nói nữa. Shut your mouth. Tom likes to play baseball. Tom thích chơi bóng chày. Tom likes to play baseball. He is introverted. Anh ấy là người sống nội tâm. He is introverted. We would like to stay here tonight. Chúng tôi muốn ở lại đây tối nay. We would like to stay here tonight. Don't forget to write to me. Đừng quên viết thư cho tôi nhé. Don't forget to write to me. It tasted sweet. Nó có vị ngọt. It tasted sweet. He has got a good camera. Anh ấy có một cái máy ảnh tốt. He has got a good camera. I'll come back. Tôi sẽ quay lại. I'll come back. What does she have? Cô ấy có cái gì vậy? What does she have? I awoke from a dream. Tôi đã tỉnh giấc sau một giấc mơ. I awoke from a dream. Who broke the vase? Ai đã làm vỡ lọ hoa? Who broke the vase? Answer the phone. Hãy nghe điện thoại đi. Answer the phone. The girl resembles her mother. Cô gái này giống mẹ mình. The girl resembles her mother.
We had a very hot summer this year. Mùa hè năm nay rất nóng. We had a very hot summer this year. You made a wise choice. Bạn đã có một lựa chọn sáng suốt đấy. You made a wise choice. You're a genius. Bạn đúng là thiên tài. You're a genius. I would like you to come with me. Mình muốn cậu đi với mình. I would like you to come with me. I go home early every day. Tôi ngày nào cũng về nhà sớm. I go home early every day. I wish I could fly like a bird. Tôi ước mình có thể bay như chim. I wish I could fly like a bird. Does she speak French? Cô ấy có nói được tiếng Pháp không? Does she speak French? We had lunch at noon. Chúng tôi đã ăn vào buổi trưa. We had lunch at noon. He owes his success to his parents. Thành công anh ấy có được là nhờ ơn của bố mẹ anh ấy. He owes his success to his parents. This house needs painting. Căn nhà này cần sơn. This house needs painting. She got up at 7 in the morning. Cô ấy đã thức dậy lúc 7 giờ sáng. She got up at 7 in the morning. He walked home. Anh ấy đi bộ về nhà. He walked home. He cheated on the biology exam. Anh ấy đã gian lận trong bài thi sinh học. He cheated on the biology exam. You have made the very same mistake again. Bạn lại mắc phải sai lầm tương tự lần nữa. You have made the very same mistake again. I can't do it. Tôi không thể làm được. I can't do it. The boy is kind. Cậu bé này thật là tốt bụng. The boy is kind. My sister is shorter than you. Em gái tớ thấp hơn cậu. My sister is shorter than you. I want to talk to you. Anh muốn nói chuyện với em. I want to talk to you. Will you please call me this evening? Bạn có thể gọi cho mình tối nay được không? Will you please call me this evening? Every student has access to the library. Mọi sinh viên đều được đến thư viện. Every student has access to the library. You left your lights on. Bạn đã để đèn của bạn sáng. You left your lights on. I need first aid. Tôi cần được sơ cứu. I need first aid. Her books sell pretty well. Sách của cô ấy bán khá tốt. Her books sell pretty well. Do you know the reason? Bạn có biết lý do không? Do you know the reason? How's the weather in New York? Thời tiết ở New York thế nào? How's the weather in New York? I usually take a bath before going to bed. Tôi thường tắm trước khi đi ngủ. I usually take a bath before going to bed. Hey, where are you going? Này, cậu đang đi đâu đấy? Hey, where are you going? We will keep it for you until you leave. Chúng tôi sẽ giữ nó cho bạn cho đến khi bạn rời đi. We will keep it for you until you leave. Plants die without water. Cây sẽ chết nếu thiếu nước. Plants die without water. I visited the village where he was born. Tôi đã đến thăm ngôi làng nơi anh ấy sinh ra. I visited the village where he was born. I'm from Tokyo. Tôi đến từ Tokyo. I'm from Tokyo. Are you new here? Cậu là người mới hả? Are you new here? I'm not busy. Tôi đang rảnh. I'm not busy. He got angry. Anh ấy tức giận. He got angry. A sponge absorbs water. Miếng bọt biển hút nước. A sponge absorbs water. I don't know French. Tôi không biết tiếng Pháp. I don't know French. Have you called her yet?
Em gọi cho cô ấy chưa? Have you called her yet? I didn't take part in the conversation. Tôi đã không tham gia vào cuộc trò chuyện. I didn't take part in the conversation. We are the first to arrive. Chúng tôi là những người đến đầu tiên. We are the first to arrive. Nothing is missing. Không thiếu gì cả. Nothing is missing. I don't know whether to turn left or right. Tôi không rõ rằng mình nên rẽ trái hay rẽ phải. I don't know whether to turn left or right. How many books do you have? Bạn có bao nhiêu quyển sách? How many books do you have? Is it still raining? Trời vẫn mưa à? Is it still raining? She kicked the door. Cô ấy đá vào cửa. She kicked the door. What's your daughter's name? Tên con gái anh là gì? What's your daughter's name? Where do you want to go? Em muốn đi đâu? Where do you want to go? You know quite a lot about sumo. Bạn hiểu khá rõ về sumo nhỉ? You know quite a lot about sumo. You can do it, can't you? Bạn có thể làm được phải không? You can do it, can't you? Were you at home last night? Tối qua bạn có ở nhà không? Were you at home last night? Tomorrow is Mother's Day. Ngày mai là ngày của mẹ. Tomorrow is Mother's Day. Put this sentence into English. Hãy dịch câu này sang tiếng Anh. Put this sentence into English. Who painted these pictures? Ai đã vẽ những bức tranh này? Who painted these pictures? They are all the same. Chúng đều giống nhau. They are all the same. I am tied up at the office. Tôi đang bận việc ở văn phòng. I am tied up at the office. These books are ours. Những cuốn sách này là của chúng tôi. These books are ours. You will stay at home. Cậu sẽ ở nhà. You will stay at home. The door is open now. Bây giờ cửa đang mở. The door is open now. My homework is nearly complete. Bài tập về nhà của tôi đã gần hoàn thiện. My homework is nearly complete. Something's wrong with my email. Email của tôi đang có vấn đề. Something's wrong with my email. Tom wants to go to Japan. Tom muốn đến Nhật Bản. Tom wants to go to Japan. Come to my house this afternoon. Hãy đến nhà tôi vào chiều nay nhé. Come to my house this afternoon. He broke the world record. Anh ấy đã phá vỡ kỷ lục thế giới. He broke the world record. You like English, don't you? Cậu thích tiếng Anh phải không? You like English, don't you? He uses honey instead of sugar. Anh dùng mật ong thay cho đường. He uses honey instead of sugar. I have an appointment with him at 6. Tôi có cuộc hẹn với anh ấy lúc 6 giờ. I have an appointment with him at 6. When was it built? Nó đã được xây từ bao giờ? When was it built? What did you talk about? Bạn nói về cái gì vậy? What did you talk about? I will accompany you. Tôi sẽ hộ tống bạn. I will accompany you. Do you want to sit down? Bạn có muốn ngồi xuống không? Do you want to sit down? She told me she knew my brother. Cô ấy nói với tôi rằng cô ấy biết anh trai tôi. She told me she knew my brother. May I go to the movies tonight? Con có thể đi xem phim tối nay không ạ? May I go to the movies tonight? I can peel an apple. Tôi có thể gọt quả táo. I can peel an apple. It'll snow tomorrow. Ngày mai tuyết sẽ rơi. It'll snow tomorrow. I can't help it. Tôi không thể cưỡng lại được.
I can't help it. It's a long way from here to school. Từ đây đến trường là một chặng đường dài. It's a long way from here to school. Will you have another cup of milk? Bạn có muốn một cốc sữa nữa không? Will you have another cup of milk? He was sitting between Mary and Tom. Anh ấy đang ngồi giữa Mary và Tom. He was sitting between Mary and Tom. She is a wealthy woman. Cô ấy là người phụ nữ giàu có. She is a wealthy woman. He is stronger than I am. Anh ta khỏe hơn tôi đấy. He is stronger than I am. Where can I rent a car? Tôi có thể thuê xe ở đâu nhỉ? Where can I rent a car? I want someone to talk to. Tôi muốn có người nói chuyện cùng. I want someone to talk to. I want a good dictionary. Tôi muốn có một cuốn từ điển tốt. I want a good dictionary. The new museum is worth visiting. Bảo tàng mới rất đáng để tham quan. The new museum is worth visiting. They visit us from time to time. Họ thỉnh thoảng ghé thăm chúng tôi. They visit us from time to time. Don't worry about that. Đừng lo lắng về chuyện đó. Don't worry about that. He speaks French. Ông ấy nói tiếng Pháp. He speaks French. Come and see me. Càng sớm càng tốt. Come and see me. The work is now in progress. Công việc đang trong quá trình triển khai. The work is now in progress. Tomorrow is my day off. Ngày mai là ngày nghỉ của tôi. Tomorrow is my day off. He plays soccer. Anh ấy chơi bóng đá. He plays soccer. A piano is expensive. Chiếc đàn piano này rất đắt đỏ. A piano is expensive. He is still here. Anh ấy vẫn đang ở đây. He is still here. They have their own troubles. Họ có vấn đề của riêng mình. They have their own troubles. I'm coming. Tôi đến đây. I'm coming. Do they sell notebooks at that store? Họ có bán vở ở cửa hàng đó không? Do they sell notebooks at that store? The girl resembled her mother. Cô bé giống mẹ mình. The girl resembled her mother. We thought that you were married. Chúng tớ nghĩ rằng cậu đã kết hôn. We thought that you were married. What is the difference between A and B? Sự khác biệt giữa A và B là gì? What is the difference between A and B? Let me see it. Cho tôi xem nào. Let me see it. He ran out of money. Anh ấy đã hết tiền rồi. He ran out of money. I am counting on you. Tôi trông cậy vào bạn. I am counting on you. Where will you have lunch today? Hôm nay bạn sẽ ăn trưa ở đâu? Where will you have lunch today? By the way, are you free this afternoon? Nhân tiện, chiều nay bạn có rảnh không? By the way, are you free this afternoon? I can't swim. Tớ không biết bơi. I can't swim. Time is the most precious thing. Thời gian là thứ quý giá nhất. Time is the most precious thing. I will give it to you. Tớ sẽ đưa nó cho cậu. I will give it to you. Never tell a lie. Đừng bao giờ nói dối. Never tell a lie. The boy tried moving the heavy sofa. Cậu bé cố gắng di chuyển cái ghế sofa nặng. The boy tried moving the heavy sofa. Don't change your mind. Đừng đổi ý. Don't change your mind. I have no money to buy the dictionary. Tôi không có tiền để mua từ điển. I have no money to buy the dictionary. He grows rice. Anh ấy trồng lúa. He grows rice. Please take one. Làm ơn lấy một cái.
Please take one. I lost my watch. Tôi bị mất đồng hồ. I lost my watch. I hope my dream will come true. Tôi hy vọng rằng giấc mơ của mình sẽ trở thành sự thật. I hope my dream will come true. I know none of them. Tôi không biết ai trong số họ cả. I know none of them. I arrived just in time for the plane. Tôi đến vừa kịp lúc cho chuyến bay. I arrived just in time for the plane. It seems warm outside. Bên ngoài trời có vẻ ấm. It seems warm outside. She turned down my offer. Cô ấy từ chối lời đề nghị của tôi. She turned down my offer. I felt hungry. Anh cảm thấy đói. I felt hungry. He knows a lot of people. Anh ta quen biết rất nhiều người. He knows a lot of people. I have a suggestion. Tôi có một gợi ý. I have a suggestion. I regret having said so. Tôi hối hận vì đã nói như vậy. I regret having said so. Everybody wants to be happy. Ai cũng muốn được hạnh phúc. Everybody wants to be happy. I'd like to see your sister. Tớ muốn gặp em gái của cậu. I'd like to see your sister. He is capable of teaching French. Ông có khả năng dạy tiếng Pháp. He is capable of teaching French. This is my daughter. Đây là con gái tôi. This is my daughter. I am 16 years old. Tớ 16 tuổi. I am 16 years old. Whose pencil is this? Chiếc bút chì này là của ai? Whose pencil is this? I had lost my pen. Tôi đã làm mất cây bút của mình rồi. I had lost my pen. Somebody is playing the piano. Ai đó đang chơi đàn piano. Somebody is playing the piano. He can swim well. Anh ấy bơi rất giỏi. He can swim well. I learned a lot from him. Tôi học hỏi được rất nhiều từ anh ấy. I learned a lot from him. Has the movie started yet? Bộ phim đã bắt đầu chưa? Has the movie started yet? What do you have? Anh có gì đấy? What do you have? He is a kind boy. Thằng nhóc ấy là một cậu bé tốt bụng. He is a kind boy. I'm still busy. Anh vẫn đang bận. I'm still busy. I wish I earned more money. Tôi ước tôi kiếm được nhiều tiền hơn. I wish I earned more money. My father was busy. Bố tôi bận. My father was busy. Have you ever been to Canada? Bạn đã từng đến Canada bao giờ chưa? Have you ever been to Canada? Choose between these two. Hãy chọn giữa hai thứ này. Choose between these two. I'm very busy. Tôi rất bận. I'm very busy. The dog was digging a hole. Con chó đã đào một cái hố. The dog was digging a hole. I have to iron my shirt. Tôi cần phải là chiếc áo của mình. I have to iron my shirt. This flower is beautiful, isn't it? Bông hoa này đẹp đúng không? This flower is beautiful, isn't it? Take off your socks, please. Vui lòng, hãy cởi bỏ tất của bạn. Take off your socks, please. Hi, how are you? Xin chào, anh khỏe không? Hi, how are you? They are pretty. Chúng thật đẹp. They are pretty. This hat is mine. Chiếc mũ này là của tôi. This hat is mine. Is he a teacher? Anh ấy có phải là giáo viên không? Is he a teacher? It's awfully hot today. Hôm nay thật quá nóng. It's awfully hot today.
The box is almost empty. Cái hộp gần như trống rỗng. The box is almost empty. I saw a cat running after the dog. Tôi đã thấy một con mèo chạy theo con chó. I saw a cat running after the dog. I felt like crying. Tôi muốn khóc quá. I felt like crying. He's always been kind to me. Anh ấy luôn tử tế với tôi. He's always been kind to me. Would you lend me your pen? Bạn có thể cho tôi mượn chiếc bút của bạn không? Would you lend me your pen? He was sitting on a bench. Anh ta đang ngồi trên một băng ghế. He was sitting on a bench. My room faces east. Phòng tôi quay mặt về hướng đông. My room faces east. He made an apology. Anh ấy đã đưa ra lời xin lỗi. He made an apology. She left me a note. Cô ấy để lại cho tôi một tờ giấy nhắn. She left me a note. How long have you known her? Bạn biết cô ấy bao lâu rồi? How long have you known her? They are my classmates. Họ là bạn cùng lớp của tôi. They are my classmates. This makes no sense. Điều này không có lý gì cả. This makes no sense. Do you smoke? Anh có hút thuốc không? Do you smoke? I asked him to start at once. Tôi đã yêu cầu anh ta bắt đầu ngay lập tức. I asked him to start at once. I have an allergy to milk. Tôi bị dị ứng với sữa. I have an allergy to milk. Why are you so angry with him? Tại sao bạn lại tức giận với anh ấy? Why are you so angry with him? His aunt looks young. Cô của cậu ấy trông thật trẻ. His aunt looks young. Few students knew his name. Rất ít sinh viên biết tên anh ấy. Few students knew his name. He is popular among us. Anh ấy nổi tiếng đối với chúng ta. He is popular among us.